ra ngôi làng ngoài kia để mua vào. Nuôi lợn hả cô? Đây chắc phải hơn chục con đấy nhỉ? Hơn chục con. Bên này 6 con, bên này 5 con, có con lợn mẹ. Bên kia còn một con lợn mẹ to nữa. Thế cái đàn này là nuôi lợn mẹ này để đấy rồi. Nuôi lợn mẹ đẻ ra xong là con thì lại bán. Tết rồi. Ở nhà chăm đàn này cũng vất phết đấy nhỉ? Vâng. Cái con to kia chắc phải hơn 1 tạ đấy nhỉ? Đưa chắc tầm tạ rưỡi. Mình đàn lợn thích thật đấy cô ạ. Cháu cũng muốn nuôi nhưng mà ở bên kia thì cũng chưa làm được chuồng ấy. Chắc mình nữa cố làm cái chuồng xong rồi sang xem là lúc đấy cô còn có được cháu 1 2 con nó về nuôi. Cháu cứ làm chuồng đi xong rồi sang cô bán cho. Hôm trước là cháu dặn cô bảo để cháu đi gà thì cô bị bắt rồi. Gà cô bắt rồi, cô bắt nhốt ở kia ấy. Thế thì đi xem là hôm nay cháu làm trong chuồng ấy. Trong chuồng ạ. Thế thì đi sang xem. Đây, cô để đây này. Gà này thì đẹp nhỉ cô nhỉ? Gà đẹp mà. Đông đẹp thật đấy. Gà này đúng là gà ta mà. Chuẩn gà ta đấy. Hôm trước cháu bảo bắt 10 con, cô bắt 10 con. Vâng. Đấy. Đông mượt thật đấy, con nào đẹp thật. Vâng. Nhà cô có cân không? Có. Vâng. Cân. Chắc phải lấy cân xuống đây cân rồi nhỉ? Vâng. Lấy cân. Để đây. Cô hộ cháu nhé. Cái này là lồng 1 cân nhỉ cô nhỉ? Vâng, lồng 1 cân. Đây là 14 cân. Được 14 cân. 1 cân còn 13 cân nhỉ? Chó này của nhà cô hết à? Vâng, chó của cô. Con nhỏ này cũng của nhà cô à? Vâng. Cô có bán không? Có. Cháu lấy không? Cháu cũng đang muốn nuôi 1 con mà. Cháu lấy cô bán cho. Ngoan nhỉ, cô nhỉ? Ngoan. Vâng. Hiền. Vâng. Thế giờ nhà cô bây giờ đang có 2 con à? Vâng, cô có 2 con. Không bớt lại cho con này nhá. Vâng. 2 con cũng chẳng nuôi được hết. Vâng. Không có cái gì chăn. Thế để cháu con này cháu nuôi làm bạn. Ây da. Con này cũng lớn phết rồi mà cô nhỉ? Vâng. Cô bán thì cô bán bao nhiêu tiền? Cái này cũng to rồi, bây giờ cố bán 300.000. Vâng. Thế để cho cháu con này nhé. Để lại con to này thì nuôi rồi.
Thế là cái lồng này cô bán lên cho cháu đi để cháu không có lồng mang về. Được. Thế cô tính tiền cho cháu gửi. Gà thì cô vẫn cũng bán như họ thôi, họ bán bao nhiêu cô bán bấy nhiêu. Vâng. Gà 14 cân trừ 1 cân lồng, còn 13 cân cô bán 100.000 một cân. Vâng. 13 cân là 1,3 triệu. Vâng. Cháu bảo lấy lồng thì lồng cô lấy 200.000 một cái lồng này. Vâng. Còn con chó là 300 nữa. Con chó 300. Là 1,8 triệu. 1,8 triệu. Để cháu về tiền cô nhé. Đây cô, cháu về cô nhé. Vâng. Thì cái này bây giờ mang cũng hơi khó đấy nhỉ cô nhỉ? Vâng, cái này là phải làm về gùi thôi cháu ạ. À. Thế cô có dây gì? Đi lên đây cô lấy dây cho. Vâng. Xách vào cái này đi. Bây giờ mày về với chủ mày nhá, chủ mày nuôi mày nhá, ngoan nhá. Vâng. Thôi cháu về cô ạ. Cháu về nhá. Vâng ạ. Để cho anh nhá. Rồi. Đây nhé, đây anh nhé, để anh thả gà ra đây nhé. Nha, nha, nha. Nha. Rồi, cái đây xin mau lớn nha. Đây, chuồng mới nhá. Rồi, đây. Cái nào? Lại nha. Hôm quen thả đây.
nào? Ở đây nào. Nhà mới thế nào? Hả? Nhà mới thế nào? Hả? Thế nào? Cái nhà mới có thể thích không? Hả? Hả? Anh đặt tên cho em là gì được nhỉ? Hả? Đặt tên là gì được nhỉ? Hả? Hả? Đặt tên cho em là gì được nhỉ? Milu nhá. Nhá. Có thích tên Milu không? Ừ? Milu Milu. Milu. Milu nhá. Được không? Ừ. Milu nhá. Phải là Milu nhá. Nha. Milu nha. Nào, ra đây nào. Đi. Milu.
Rồi á, đợi anh nha, anh đi tắm xong thì anh nấu cho ăn nha. Nha, nha. Thôi đi.
Milu, bên đây nào. À, để anh lấy đồ ăn cho nha. Đợi tí nha. Đây Milu. Đây nha. Đây nha. Rồi. Đó. Đấy, ăn hết rồi cho tiếp nha. Thế này ăn đi. Ngon không? Ừ? Màu lớn nè. Cho này. Đây. Nha. Ăn hết đi nha, Milu. Nó chưa hẳn Milu. Hả? Ôi giời. No chưa? Ăn no chưa? Hả? Anh làm bạn với anh nhé.